Kính thưa quý vị, bạn có bao giờ thắc mắc rằng những hạt gạo trắng dẻo thơm hay ly sữa mát lành bạn vẫn tin tưởng liệu có thực sự an toàn như bạn nghĩ? Một sự thật chấn động đang khiến cộng đồng người tiêu dùng tại Việt Nam choáng váng. Không chỉ dừng lại ở hàng giả, thuốc giả, mà ngay cả gạo và sữa, những thực phẩm tưởng như không thể bị làm giả giờ đây lại trở thành công cụ gieo rắc hiểm họa thầm lặng lên hàng triệu gia đình. Chúng tôi mời quý vị cùng bóc trần từng bí mật ẩn giấu sau đường dây tội ác đang lặng lẽ chui rút trong từng bữa cơm và ly sữa, đe dọa đến tính mạng của hàng triệu người Việt. Tất cả khởi đầu từ cuộc điều tra âm thầm kéo dài hơn 3 tháng của lực lượng quản lý thị trường tại Hà Nội. Từ vài dấu hiệu nhỏ về sự bất thường trong các bao gạo thương hiệu lớn, lực lượng chức năng đã tiến hành theo dõi, mật phục suốt ngày đêm không ngơi nghỉ. Họ phát hiện một mạng lưới tinh vi sản xuất gạo giả quy mô lớn, hoạt động ngay giữa lòng thủ đô, nơi tưởng chừng được kiểm tra nghiêm ngặt. Đến một buổi sáng quyết định, các cuộc đột kích đồng loạt được triển khai tại các điểm nóng thuộc quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng và huyện Hoài Đức, Hà Nội, nơi cất giấu bí mật gây rúng động dư luận cả nước. Hiện trường khi đó giống như một cơn ác mộng đang hiện hữu. Hàng chục bao gạo chất cao như núi, cạnh đó là các thùng hóa chất không rõ nguồn gốc, cùng các bao tải bột trắng phát mùi nồng nặc, ngột ngạt không khí. Đáng nói, những bao gạo dán mác SCT25, loại từng được tôn vinh là gạo ngon nhất thế giới năm 2019, được xếp ngay ngắn, chờ vận chuyển đến tay người tiêu dùng. Nhưng đó hoàn toàn không phải là gạo SCT25 thật. Tất cả chỉ là hàng nhái tinh vi từ bao bì, tem mác đến mã vạch chống giả. Các hạt gạo bên trong được trộn từ nhiều nguồn kém chất lượng, gạo mốc, gạo tồn, thậm chí gạo không rõ nguồn gốc. Hình thức bề ngoài được làm cho giống thật nhưng bản chất lại cực kỳ nguy hiểm. Những hạt gạo này tiếp tục được ngâm trong loại hóa chất được cho là thuốc diệt mối để giữ trắng sáng, chống mối mọt trong thời gian dài. Khi nấu lên, gạo nở tơi, tỏa mùi như lúa mới khiến người tiêu dùng không hề nghi ngờ. Mỗi ký gạo đầu vào chỉ có giá vài ngàn đồng, nhưng sau khi hô biến, chúng được bán ra với giá cao gấp 4-5 lần, tiềm ẩn nguy cơ gây ngộ độc cao. Cơ quan chức năng xác định toàn bộ số hóa chất này được nhập lậu từ Trung Quốc, với khối lượng lên đến hàng chục tấn. Điều đáng lo ngại là những chất cực độc này lại được vận chuyển và bán công khai như hàng hóa thông thường, không qua bất kỳ khâu kiểm soát nào từ cơ quan quản lý. Cuộc đột kích chỉ mới lật mở một phần nhỏ của tảng băng ngầm. Đằng sau còn là cả hệ thống sản xuất gạo giả quy mô khổng lồ. Không chỉ dừng ở việc làm giả gạo thường, chúng còn ngang nhiên giả mạo thương hiệu SCT25 của ông Hồ Quang Cua, loại gạo từng là niềm tự hào của nền nông nghiệp nước nhà. Tại Hà Nội, các cơ sở làm giả đã thuê thiết kế bao bì y chang hàng thật, từ màu sắc, hình ảnh, logo đến mã vạch và tem chống giả. Chúng còn đầu tư thiết bị hiện đại để in tem, đóng bao, khiến ngay cả người tiêu dùng kỹ tính cũng khó nhận ra sự khác biệt. Những bao gạo nhái nhãn Minh Thu SCT25 được bày bán công khai trên các sàn thương mại điện tử như Shopee, dễ dàng tiếp cận hàng ngàn hộ dân trên cả nước. Trong các cuộc kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 3.000 bao bì in sẵn, hàng nghìn tem giả và hàng loạt thiết bị đóng gói công suất lớn, cho thấy sự tinh vi và quy mô cực lớn của đường dây này. Người tiêu dùng hoàn toàn bất lực, không thể phân biệt đâu là gạo sạch, đâu là gạo ngậm hóa chất vì mọi dấu hiệu đã bị che giấu khéo léo bởi vẻ ngoài trơn láng, giả tạo. Hành trình điều tra kéo dài nhiều tuần của nhóm phóng viên đã dẫn đến một phát hiện còn kinh hoàng hơn, không chỉ có gạo bị phù phép, mà sữa, một trong những thực phẩm thiết yếu, được dùng hàng ngày cho trẻ nhỏ và người lớn, cũng đang là nạn nhân của các chiêu trò giả mạo, pha trộn độc hại. Tại một xưởng sản xuất không phép ở ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm thùng sữa bột được đóng trong bao bì nhái theo các thương hiệu nổi tiếng. Sữa thật bị pha loãng bằng bột bắp, đường hóa học, thậm chí một số loại bột công nghiệp không dùng cho thực phẩm. Những loại hóa chất này giúp sữa có màu trắng đẹp, mùi thơm nhẹ như sữa thật, nhưng khi phân tích trong phòng thí nghiệm, các chuyên gia phát hiện hàm lượng dinh dưỡng gần như bằng không, thậm chí chứa các chất gây hại cho gan, thận. Đáng sợ hơn, loại sữa giả này được cung cấp cho nhiều cửa hàng nhỏ lẻ, một số trường mầm non tư nhân, và các đại lý bán sữa xách tay, nơi mà người tiêu dùng hoàn toàn đặt trọn niềm tin. Trong một số trường hợp, trẻ em uống loại sữa này trong thời gian dài có dấu hiệu rối loạn tiêu hóa, kém hấp thu, và suy giảm hệ miễn dịch, nhưng phụ huynh lại không hề hay biết nguyên nhân xuất phát từ chính hộp sữa tưởng là bổ dưỡng ấy. Cùng lúc, một hình thức gian lận khác cũng bị phanh phui, việc tái sử dụng vỏ hộp sữa thật để chứa sữa giả. Các hộp rỗng được thu gom với giá vài ngàn đồng mỗi cái, sau đó được vệ sinh sơ sài rồi đổ đầy sữa pha trộn, dán lại nắp và niêm phong giả. Bằng mắt thường, người tiêu dùng gần như không thể phát hiện vì tem, mã vạch, bao bì đều là hàng thật.
Đây là lý do tại sao nhiều người vẫn cảm thấy sữa quen mà uống không như xưa, nhưng sự thay đổi đó không đến từ nhà sản xuất, mà đến từ một đường dây gian thương đứng sau. Câu chuyện về gạo và sữa chỉ là hai lát cắt nhỏ trong một bức tranh thực phẩm bị thao túng bởi lòng tham và sự buông lỏng quản lý. Khi lợi nhuận trở thành kim chỉ nam, sức khỏe cộng đồng bị đẩy xuống đáy của sự ưu tiên. Những bữa cơm tưởng chừng ấm áp và đầy đủ lại ẩn chứa những mối đe dọa không lời, khiến mỗi gia đình trở thành nạn nhân trong một cuộc chiến thầm lặng nơi mà kẻ địch không mang súng, mà mang hóa chất và tem giả. Nếu gạo bị tẩy trắng, sữa bị pha loãng, thì thịt, loại thực phẩm tưởng chừng khó làm giả, cũng không nằm ngoài vòng xoáy này. Trong một khu chợ đầu mối lớn tại miền Tây, nhóm phóng viên ghi nhận cảnh những tảng thịt heo bốc mùi ôi thiêu được phù phép bằng hóa chất tẩy rửa và chất tạo màu. Sau vài thao tác đơn giản, thịt chuyển từ màu xám bẩn sang hồng tươi, thậm chí còn bóng bẩy như vừa mổ xong. Một tiểu thương thừa nhận, không làm vậy thì bán sao được. Người ta đi chợ giờ nhìn màu thôi, thấy tươi thì mua. Một số loại hóa chất được sử dụng trong quy trình tẩy rửa này, khi kiểm tra, được xác định có thành phần tương tự với formaldehyde, chất bảo quản xác chết, vốn bị cấm tuyệt đối trong chế biến thực phẩm. Điều trớ trêu là những tảng thịt này không chỉ tiêu thụ ở chợ nhỏ, mà còn được chuyển về các bếp ăn tập thể, nhà hàng giá rẻ, thậm chí một số trường học và bệnh viện. Không chỉ thịt, rau củ quả cũng bị trang điểm hàng ngày trước khi đến tay người tiêu dùng. Một số nông sản được ngâm thuốc kích màu để có vẻ ngoài bắt mắt hơn, như dưa leo căng bóng, rau cải xanh mướt hay cà chua đỏ au. Những loại thuốc này có nguồn gốc trôi nổi, không nhãn mác, được các thương lái chia sẻ với nhau như một bí quyết giữ hàng tươi lâu. Một số người bán thừa nhận, biết là không tốt, nhưng không dùng thì rau không đẹp, người ta không mua. Tại các xưởng rửa rau ở ngoại ô Hà Nội, từng rổ rau được nhúng nhanh qua dung dịch lạ, rồi vớt ra để ráo, chuẩn bị chuyển vào nội thành. Khi được hỏi đó là nước gì, chủ cơ sở chỉ cười trừ, cái này cho rau giữ màu lâu, khỏi héo. Nhưng các chuyên gia an toàn thực phẩm khi kiểm tra đã phát hiện một lượng lớn thuốc trừ sâu tồn dư, điều mà người tiêu dùng không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Và không thể không nhắc đến nước uống, thứ tưởng như lành tính nhưng cũng bị làm giả một cách tinh vi. Nhiều cơ sở sản xuất nước đóng chai nhỏ lẻ dùng nguồn nước giếng khoan chưa qua xử lý hoặc chỉ lọc sơ sài, rồi đóng vào chai mang nhãn hiệu gần giống các thương hiệu nổi tiếng. Không ít người dân, nhất là công nhân, học sinh, sinh viên, vì giá rẻ nên mua sử dụng thường xuyên mà không biết mình đang uống nước chứa vi khuẩn coliform, kim loại nặng, thậm chí có cả xác côn trùng siêu nhỏ. Từ gạo, sữa, thịt, rau cho đến nước, mọi ngóc ngách của chuỗi thực phẩm hàng ngày đều đang bị chi phối bởi một hệ thống gian thương, nơi lòng tham lớn hơn cả đạo đức nghề nghiệp. Khi niềm tin vào thực phẩm bị xói mòn, người dân bắt đầu sống trong nỗi lo sợ thường trực, hôm nay ăn gì cũng có thể là lần cuối họ còn khỏe mạnh. Không ai có thể sống mà không ăn. Nhưng khi thức ăn, nguồn nuôi dưỡng sự sống, lại chính là mối đe dọa từng ngày, thì đó không còn là vấn đề cá nhân, mà là một thảm họa xã hội. Chúng ta không thể mãi đổ lỗi cho cơ quan chức năng, cũng không thể trông chờ vào những chiến dịch kiểm tra ngắn hạn để giải quyết triệt để vấn đề. Vì khi lợi nhuận vẫn còn, khi lòng tham còn lớn hơn lương tâm, thì thực phẩm bẩn sẽ vẫn tìm cách len lỏi vào từng bữa ăn, từng gia đình. Điều cần thay đổi đầu tiên, chính là ý thức của mỗi người. Người tiêu dùng cần tỉnh táo, cần học cách nhận diện, cần sẵn sàng nói không với thực phẩm không rõ nguồn gốc dù rẻ hơn. Người sản xuất và kinh doanh, hơn ai hết, phải biết rằng đồng tiền kiếm được bằng cách đầu độc đồng bào mình là thứ lợi nhuận đẫm máu, sẽ không bao giờ mang lại sự bền vững. Mỗi người nông dân, tiểu thương, chủ cơ sở sản xuất cần được giáo dục, cần được hỗ trợ để thay đổi cách làm ăn nhưng cũng cần bị xử lý nghiêm nếu cố tình tái phạm. Về phía cơ quan quản lý, không thể tiếp tục làm ngơ, xử lý theo kiểu phong trào hay đánh trống bỏ dùi. Một khi niềm tin của người dân mất đi, thì hệ lụy không chỉ nằm ở vài ca ngộ độc hay vài dòng cảnh báo. Đó sẽ là sự sụp đổ về đạo đức, là bóng tối của một xã hội mà cái ăn, điều tối thiểu nhất cũng không còn được bảo đảm. Chúng ta đang sống trong thời đại mà chỉ một mẫu tin, một đoạn clip có thể lan truyền khắp nơi chỉ sau vài giờ. Nhưng sự thật về thực phẩm bẩn thì không nên chỉ là tin tức giật gân rồi nhanh chóng bị lãng quên. Nó cần trở thành một hồi chuông báo động vang lên mỗi ngày để thức tỉnh lương tri, để thay đổi hành vi, và để giữ lại một tương lai lành mạnh cho những đứa trẻ lớn lên sau chúng ta. Bạn ăn gì hôm nay? Câu hỏi ấy, giờ không chỉ là lựa chọn thực đơn mà là lựa chọn cách bạn muốn sống. Nếu quý vị thấy nội dung này hữu ích, xin hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ để cảnh báo nhiều người hơn về mối nguy đang len lỏi trong từng bữa ăn hàng ngày.
Hãy để lại ý kiến của quý vị dưới phần bình luận để tiếng nói của chúng ta cùng tạo nên sức mạnh, góp phần thay đổi thực trạng đáng buồn này. Mỗi hành động nhỏ của quý vị có thể là một bước tiến để lấy lại niềm tin vào thực phẩm sạch và sự an toàn của chính gia đình mình. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.